Cuối cùng tôi cũng dành dụm đủ tiền để mua máy chơi game rồi. Cuối cùng tôi cũng có thể chơi GTA 6. Ồ, đã nhắc đến máy chơi game thì không thể nào quên được cái máy chơi game đầu tiên của tôi. Lúc đó tôi mới học lớp 2 hay 3 gì đó. Giống như bao đứa trẻ khác, hôm đó tôi được mẹ chở ra nhà sách để chọn món đồ chơi cho sinh nhật. Có ai từng thắc mắc tại sao lại gọi là nhà sách trong khi nửa đồ trong đó toàn là đồ chơi không? Ban đầu tôi không tính chọn mấy món xàm xàm như là siêu nhân, khủng long như mọi năm, cho tới khi tôi thấy nó. Cái laptop, không phải kiểu laptop đồ chơi cho mấy đứa con nít bấm vô là phát ra tiếng Sikalo, Sikalo. mà là một cái máy chơi game, một cái máy chơi game thật sự. Đó là lần đầu tiên trong đời tôi được tận mắt thấy, được chạm, được bấm vào một chiếc máy chơi game thật luôn. Dù tôi không tìm thấy thông tin gì về nó trên mạng nữa, nhưng mà nếu để miêu tả lại thì nó có dáng giống như một cái laptop. Nó có 4 đĩa game, cũng đồng thời là cái màn hình, kèm theo 2 tay cầm nhỏ nhỏ với vài nút đơn giản. Dĩ nhiên là nó không hề rẻ, hình như tầm 400.000. Hồi đó 400.000 là siêu mắc luôn. Thế nên làm gì có chuyện mẹ tôi chịu mua. Mama, may I have cookie? No, Diabito. Thế là tôi đã phải dùng đến con bài tẩy cuối cùng của mình. Và đó chính là cách tôi có được máy chơi game đầu tiên của mình. Phải nói là cái thiết kế của nó tệ kinh khủng. Khi chơi game bạn phải chọn game rồi gắn cái đĩa vào chỗ màn hình. Cái màn hình chỉ có màu xanh và đen, giống cái máy Game Boy ấy. Hình như có game bóng đá, Tetris và hình như cả Doom. Còn đĩa game cuối cùng thì tôi không tài nào nhớ nổi. Chắc không phải vì sau 5 ngày thì cái đĩa đó không cánh mà bay đâu. Đó là lý do tôi không nhớ, vì tôi thậm chí còn chả được chơi nó. Và đó chính là sự khởi nguồn của tất cả những hành vi bệnh tật và khốn nạn của tôi. Tôi nhất định phải sở hữu một cái máy chơi game thật xịn. Có những khoảnh khắc trong đời mà bạn buộc phải đưa ra quyết định có thể làm thay đổi hoàn toàn số phận của mình. Với tôi, đó là khi tiết kiệm đủ 10 triệu, tôi đã phải đối mặt với hai lựa chọn: build PC hay mua máy chơi game. Đúng là PC thì linh hoạt, cấu hình đa dạng, nhưng lại sẽ khá là rối và phức tạp với người mới. Trong khi đó thì máy chơi game khá là tiện, bật lên là chơi, nhưng lại gò bó. Sau chuỗi ngày vật vã đắn đo, tôi đã đưa ra sự lựa chọn của mình, build PC, với một lý do duy nhất: sự tự do. Tôi biết là hơi điên nhưng mà nghe nè, cầm 10 triệu trên tay đi mua máy chơi game thì bạn sẽ được chọn giữa Xbox Series X, PlayStation 5 và Nintendo Switch 2. Hình như có chừng đó. Bạn có thể mod, có thể hack, nhưng suy cho cùng thì cái máy đó vẫn nằm trong cái khung của nhà sản xuất. Nhưng PC thì khác, cấu hình, kiểu dáng, giao diện rất là đa dạng. Và bạn biết tính tôi rồi đó, xưa giờ tôi đâu có được bình thường. Tại sao phải chọn khi ta có thể lấy tất cả? Tôi sẽ tự làm ra một cái máy chơi game tối thượng. Và đây là mục tiêu của tôi, build một chiếc PC với giá ngang một cái máy chơi game. Ở đây là 10 triệu, ngoại hình phải khiến cho người ta nhìn vào và tưởng đó là máy chơi game thật. Giao diện khi bật lên cũng phải giống máy chơi game. Và quan trọng nhất, cảm giác sử dụng phải y như một cái máy chơi game thật. Khi tôi cầm cái máy đó trước mặt người khác, họ sẽ phải thốt lên là: Ồ, máy chơi game hả? Chứ không phải là: Mày là ai? Mày đang làm gì trong nhà tao? Tôi có thể không được thông minh, nhưng tôi có một kỹ năng độc nhất vô nhị: bắt chước. Ý tưởng không được sinh ra mà được truyền từ người này sang người khác. Yoink. Trong tất cả các máy chơi game thì tôi mê nhất thiết kế của Xbox Series. Nhìn nó gọn gàng, tối giản, nó đơn giản mà nó đẹp. Cái này thì nhìn mới giống cái máy lọc không khí, chứ còn cái này thì nó không giống một tí nào cả. Và đây là con PC tôi tự build. So với kích thước thì nó gần y chang Xbox. Ở bên trái là cái Xbox Series X, ở dưới là cái máy của tôi, và bên phải là PlayStation 5. Nó kiểu kết hợp chiều rộng của Xbox, chiều cao và chiều dài của PlayStation. Mọi người đừng có quên rằng đây là lần đầu tôi build PC. Cái case đầu tiên tôi chọn là Jonesbo VR3 cơ. Tại thời điểm đó thì con case này của tôi nó chưa bán ở Việt Nam. Hình như lúc đó nó còn chưa ra mắt nữa hay sao ấy. Nhìn nó giống Xbox và giá cũng tạm ổn, vì nó chứa được nguồn ATX và hỗ trợ tản nước nên tôi chọn luôn để tiết kiệm chi phí. Case PS5 cũng có nhưng mà lúc đó tôi còn non nớt nên là chưa rành rọt lắm, toàn mua đồ mới. Thế là lúc build xong cái PC 10 triệu thì hết tiền mua card đồ họa. Con CPU tôi mua cũng không có card đồ họa tích hợp nên coi như cái máy tôi làm hoàn toàn chả có ý nghĩa gì cả. Thế là nó đã bị tôi bỏ xó trong góc. Phải đến tận gần 1 năm sau thì con vỏ này của tôi nó mới xuất hiện, và lúc đó tôi mới thực sự hạ quyết tâm bán hết mọi thứ để build lại PC từ đầu. Lần này mục tiêu là nhỏ gọn như máy chơi game thật nên tôi đã phải mua lên kiện ITX. Bạn bỏ tiền ra để mua thứ nhỏ hơn mà nó lại mắc hơn. Thấy chưa? Kích thước đâu có quan trọng, nhỏ mà có giá đó.
nhưng mà nó đẹp, gọn, đúng kiểu tôi thích nên... Shut up and take my money. Và giờ thì chúng ta ở đây, tôi sẽ giới thiệu cấu hình cụ thể. Đầu tiên, thứ duy nhất trong đống này mà tôi mua mới, vỏ Shiny Snake L300. Ngoài ra còn khá các case khác cũng có kiểu dáng giống Xbox như là Hype Revolt 3, NZXT H1, Jonesbo T6, Jonesbo V11, Velka 5, Siki FF04, A4H2O. Nhưng để bị tôi phớt lờ hết vì quá to, giới hạn card đồ họa hoặc là quá mắc. Chỉ riêng cái case đáng ngốn của tôi hết 3 triệu, chỉ còn lại 7 triệu để mua toàn bộ các linh kiện còn lại. Thế là tôi phải đi theo con đường cực đoan, mua cũ toàn bộ các món còn lại. Đầu tiên chúng ta có main S-Rock đi kèm với CPU Ryzen 5 5600 và tản CPU Thermalright. Tôi đã tìm được deal hời và mua hết 3 món đó với giá 3 triệu. 2 thanh RAM Corsair 8GB với giá 800.000. Card đồ họa tôi chọn là RX 580 8GB giá 1 triệu. Tôi biết là đi với R5 5600 thì sẽ bottleneck, nhưng mà theo quan điểm của tôi thì bottleneck không thực sự quá nghiêm trọng như mọi người nghĩ. Quan trọng là cách tối ưu máy và game cơ. Sau này nâng cấp thì tôi chỉ cần nâng card lên là vẫn có thể chiến tốt. Nguồn Thermalright 650W giá 1 triệu. Máy chơi game thì không thể nào thiếu ổ cứng SSD Crucial 1TB giá 1 triệu. Vậy là khỏi lo việc hết dung lượng cài game. Vì con chip wifi có sẵn trên main khá yếu nên tôi cũng sẽ thay luôn 200.000, tổng cộng cho 10 triệu. Đây rõ ràng là đang đánh bạc. Vì tất cả các món trên đều bảo hành 7 ngày và nhà cái luôn thắng nên... Tôi hiểu là mình đã đánh đổi khá nhiều hiệu năng chỉ để lấy ngoại hình, nhưng mà 9 người 10 ý, tôi hoàn toàn không có một chút hối hận nào sau khi build con PC này. Lắp xong PC thì việc đầu tiên cần làm tất nhiên là cài hệ điều hành. Nếu bạn nghĩ tôi cũng sẽ bắt chước giống đa số các ông YouTuber cài mấy điều hành kiểu như là Bazzite, Batosera, SteamOS vân vân. Mấy cái đã được thiết kế sẵn cho giống mấy chơi game á. Không, mấy người nhàm chán thôi. Tôi sẽ cài Windows vì tôi đặc biệt. Kiểu gì cũng có mấy ông nhảy vô rồi nói phải dùng Linux mới gọi là vọt vạt. Im lặng nào cô bé, tại Linux họ làm sẵn mọi thứ hết rồi, chả có gì vui cả. Tôi sẽ chọn Windows 11. Và đương nhiên là làm gì có chuyện Microsoft cho phép tôi tải Windows 11 trên cái cấu hình này. Để tôi... Và thế là chúng ta đã tải xong. Nhưng mà cái thứ này chả có gì là nhìn giống máy chơi game cả. Nó chỉ là một cái PC thôi. Tôi sẽ thử đổi sang nền đen. Tôi không có bạn quyền win. Đỡ hơn rồi. Màu này sáng quá, đổi sang thêm tối luôn. Và cho nó về nền đen. Ở cái taskbar này đi, chỉnh lại kích thước phần mềm là xong. Không, tôi giỡn đấy. Ngay từ đầu mục tiêu của tôi là làm sao cho chiếc máy này nhìn và chạy như một cái máy chơi game thật. Và để có giao diện nhìn giống thì tôi đã chọn sử dụng Play Night. Vì cài cũng chả có gì là phức tạp. Bình tĩnh, tôi biết là nó vẫn chưa giống. Muốn giống thì phải mở chế độ full màn hình. Đấy, thế này ok rồi chứ gì nữa. Xin lỗi Play này nhưng mà cái thứ này nhìn nó xấu quá. Tất nhiên là ý định của tôi đâu phải chỉ để cho nó trông như thế này. Cái tôi muốn là Xbox. Đó chính là lúc Play Night tỏa sáng nhờ việc nó là mã nguồn mở nên có cả kho theme khổng lồ do người dùng tự làm. Đây rồi, theme Xbox. Tôi sẽ chọn bản này, nhấn tải về và mở full screen lên, thay đổi theme là xong. Và tôi cũng đã thêm game vào. Đó cũng là lúc tôi nhận ra máy chơi game thì không thể nào thiếu tay cầm. Coi như giá máy chơi game kèm controller là 12 triệu đi, không tin thì nè. Thế là tôi đã phải đi mua một cái tay cầm Xbox và thêm một cái DualSense. Chúng ta hãy cùng nhau thống nhất rằng cái DualSense không tồn tại đi, giống như cách mà mọi người chấp lớp đối xử với tôi vậy. Hả? Mắt mày bị câm à? Wow, nãy giờ có vẻ suôn sẻ nhờ. Tôi cứ có cảm giác mỗi khi hoàn thành một cái thứ gì đó là sẽ có chuyện xui xẻo nào đó xảy ra. Về phần lớn các game tôi chơi đều không hỗ trợ tay cầm DualSense. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Ai lại làm thế? Chỉ có mấy người nhàm chán mới đi đọc với hướng dẫn. Giờ có một cách là tải phần mềm hỗ trợ về như là DS4 Windows. Tưởng tượng bạn phải tải thêm một phần mềm chỉ vì một cái tay cầm chết tiệt rồi đi. Bạn đã nhìn khuôn mặt của mình khi biết Steam có tính năng hỗ trợ tay cầm DualSense đi. Chỉ cần bật nó lên. Và cho các game không hỗ trợ tay cầm vào Steam dưới dạng non-Steam game, tạo shortcut trên desktop, copy link, thêm game mới vào Play Night, đổi phần này sang dạng link và dán lên nó vào. Giờ thì chúng ta có thể mở nó qua Play Night. Tôi biết là nó hơi cồng kềnh và tôi cũng chả hiểu tôi vừa nói cái gì nữa, nhưng giờ chỉ còn thiếu một thứ, đó chính là màn hình khởi động. Mỗi khi mở máy chơi game lên thì thứ tôi muốn thấy là một cái logo máy chơi game, chứ không phải logo Windows. Thế là tôi bắt đầu mò mẫm trên mạng, cho tới khi tình cờ xem được video hướng dẫn của ông bạn này. Sau một hồi tìm hiểu sâu hơn, một thằng không biết code như tôi đã nảy ra một ý tưởng điên rồ. Tôi quyết định dùng Task Scheduler để tự chạy file batch.
Fastpass này được tôi viết để đầu tiên là mở intro trước, rồi ngay sau đó là mở Play Night, và nó sẽ chạy mỗi khi máy khởi động. Nhờ lúc cài Windows tôi đã không đăng nhập nên là không phải bấm mật khẩu gì cả. Vì được đặt ở độ ưu tiên cao nhất nên Play Night và intro sẽ mở ngay sau khi mở máy. Mọi người thấy chưa? Xbox. Ủa? Nhầm PS à? Nhưng mà vậy thì vẫn chưa đủ. Máy chơi game tối thượng mà chỉ chơi được mỗi game PC thôi á. Lương tâm tôi không cho phép điều đó. Thế là tôi bước chân vào thế giới giả lập. Độ phức tạp thì phải nói là ối dồi ôi luôn. Cái thì bị kiện, cái thì cần firmware, cái thì cần BIOS. Nói chung là tùm lum các thứ. May mà Google có hướng dẫn. Đây là kênh tôi sẽ recommend nếu bạn muốn dấn thân vào tìm hiểu sâu hơn về giả lập. Vì ông chú này hướng dẫn rất dễ hiểu, chăm cập nhật giả lập và không sợ bị YouTube cho ăn gậy. Tôi nghèo lắm nên là thôi ráng. Nếu bạn có muốn làm theo mà mấy cái tôi vừa nói nó phức tạp và rườm rà quá thì RetroBat sẽ là lựa chọn phù hợp hơn cho bạn. Nó cũng giống mấy hệ điều hành Linux hồi nãy tôi nói, có giao diện giống máy chơi game nhưng chạy trực tiếp trên Windows và có tích hợp sẵn giả lập nên bạn sẽ không phải vật lộn quá nhiều. Nhưng mà nghĩ đi, giao diện, intro, no, tôi đặc biệt thiểu năng. Thế là từng giả lập một, tôi lần lượt bỏ từng cái vào Play Night. Chúng ta có PS1, PS2, PS3, PS4, Android, Wii, Xbox 360 và cả Switch. Trước khi Nintendo gửi mấy con Mario tới và đập tôi ra bã thì tất cả những game trên này đều hợp pháp và không phải được tải từ trang web nào đó ất ơ trên mạng. Giờ thì nhìn đi, quá trời game luôn. Nhờ việc chơi được game Switch, tôi liền nảy ra ý tưởng, nếu mình cũng có thể chơi mấy game chuyển động thì sao? Đúng rồi, tôi muốn chơi Switch Sports. Thế nên tôi đã mua thêm tay cầm Joy-Con. Sau khi thêm game một cách hợp pháp vào Play Night thì tôi phải bật lên để chạy thử ngay. Game load rồi, chuẩn bị đá bóng thôi. Nó đơ luôn rồi. Tôi cũng chả mấy bất ngờ gì nữa. Cái chuyện này nó xảy ra như cơm bữa rồi. Chỉ có đúng mỗi con game này là nó bị vậy thôi, chứ mấy con game khác thì không. Sau khi lục tung internet lên thì hóa ra chỉ có một số phiên bản giả lập kèm phiên bản firmware nhất định mới chạy được. Tôi lại tiếp tục mắc sai lầm trước đó. Mấy người nghĩ tôi sẽ tìm và thử từng cái á. Có cái nịt tôi quá lười, quá béo, quá mệt mỏi với cuộc sống. Tôi muốn chết. Tuy nhiên nếu bạn muốn thì tôi có thể thử tìm. Nếu video này đạt 10.000 like thì tôi sẽ làm. Nhưng mà giờ thì chúng ta sẽ phải lùi lại trước đó 17 năm. Chúng ta sẽ chơi Wii Sport. Sau một hồi vật lộn với giải lập Dolphin để map nút cho Joy-Con thì cuối cùng Joy-Con cũng nhận chuyển động. An toàn là trên hết, nhưng mà không phải cho tôi, mà là cho cái tivi. Tôi thì bị làm sao cũng được. Ồ vãi thật, chú bay cũng hoạt động à. Sao tôi định giữ vậy trời. Ok, đấu 3 trận đi. Liệu tôi có phép banh được không? Yes. Ồ, nó delay dữ vậy. Móc tay trái. Ai, dứt điểm đi. Yes. Mấy thằng gà. Coi đây. Cú đánh sấm sét. Nhây hả? Dứt điểm. À. Nhây. Yes. Đến lúc kết thúc rồi. Cú đánh sấm sét. Bạn tưởng kiếp nạn đến đây là hết rồi sao? Không. Tất cả game khác đều không nhận Joy-Con. Không ai tắm 2 lần trên một dòng sông hết. Và tôi vừa làm chuyện đó đấy. Steam một lần nữa trở thành vị cứu tinh của tôi. Nhưng mà giờ lại phải và cho game có thể cầm Steam với game thì nó tốn quá nhiều thời gian và công sức. Chứ kể mỗi khi vào game thì phải chờ cho Steam nó load. Nó sẽ làm trải nghiệm của mấy chơi game trở nên tệ hơn. Đó chính là lúc cái sự lười biếng của tôi nó tỏa sáng. Thay vì bỏ toàn bộ game vào Steam, chúng ta chỉ cần bỏ cái chữ toàn bộ game vào Steam là được mà. Và cái thứ đó chính là Play Night. Bỏ Play Night vào Steam, sửa lại file patch cho nó chạy Steam, chờ vài giây mở intro và ngay sau đó là mở Play Night. Vậy là giờ thì game nào cũng nhận tay cầm hết. Tôi thật sự là thiên tài. Mario Kart. Cảnh báo trước là tôi không có biết chơi game này đâu. Không biết sao nhưng mà tôi lại thích cái map này nhất. Nó mang lại cho tôi một cái cảm giác rất chi là bình yên. Cho tới khi 50 thằng ba phố xuất hiện ở đó. Nút chạy nút nào á nhờ? Nút chạy nút nào? Ồ vãi thật. Cút xa. Có xù à? Mà tôi bỏ qua hết luôn. Để tôi tạt đầu cái thằng cha này cái.
Cái gì vậy? Ê! Hơi đáng tiếc là tôi vẫn chưa thể dùng Joy-Con để chơi game chuyển động trên dải lập Switch. Tôi có thể dùng dải lập khác hoặc là phần mềm thứ ba như là Better Joy, nhưng mà nó xung đột với nhiều phần mềm khác của tôi quá. Nói đơn giản thì nó chưa tối ưu với hệ thống của tôi. Thế nên đó sẽ là việc của Homie tương lai. Việc cho Play 9 chạy trong Steam như là mở ra một cái kỷ nguyên mới cho cái máy chơi game của tôi. Vì nhờ các chức năng vô cùng đa dạng của Steam, tôi thậm chí còn có thể map thêm một cái nút để tắt game bằng cách giữ lâu để gửi lệnh Alt F4. Đối với mấy game giải lập không có menu thoát thì mỗi lần thoát game là tôi sẽ phải lôi bàn phím ra và nhấn Alt F4. Nhưng mà giờ thì điều đó sẽ chấm dứt tại đây. Tạm biệt bàn phím và chuột. Giờ thì nó thực sự giống cái máy chơi game rồi đấy. Tôi vẫn cần nó để làm việc tiếp theo. Giờ thì tôi sẽ làm cho phần khởi động máy tối ưu hơn để giảm thiểu thời gian load. Hiện tại thì nó login rồi vào màn hình Windows, lỗ thanh taskbar một lúc rồi Steam mới hiện lên. Vì Steam có thời gian kiểm tra update nên mỗi lần vào là sẽ phải chờ một lúc và tôi muốn bỏ cái phần này đi. Vấn đề là không thể nào on hay tắt cái này được. Thế là tôi phải tiếp tục đi tìm và phát hiện ra Steam có thể không gỡ được nhưng mà Windows thì có. Tôi có thể gỡ toàn bộ giao diện Windows đi bằng cách vào phần mềm này. Bạn sẽ phải tìm vào các thư mục như sau. Bạn sẽ thấy phần Shell. Nhấn chuột phải vào và nhấn Modify, xóa phần này đi là được. Tôi thực sự không khuyến khích mọi người làm cái này nếu không rõ mình đang làm gì, vì có thể bạn sẽ hoảng và bị kẹt ở màn hình đen này. Để tránh mấy người bị vậy thì tôi sẽ hướng dẫn cách sửa là nhấn Ctrl Alt Del, Task Manager, chạy Explorer.exe là thoát ra được. Khi nào vào Windows thì tôi sẽ dùng cách đó. Bạn hỏi vì sao tôi biết á? Chắc chắn là không phải sau khi màn hình đen thui không thể làm gì thì tôi bắt đầu lo sốt vó và lục tung mạng để tìm cách sửa rồi tuyệt vọng đến mức mém nước cài lại Win. Nhưng mà giờ lại phát sinh ra vấn đề khác. Nhớ fallback hồi nãy không? Giờ thì thay vì chạy trong màn hình Windows thì nó chạy ngay trong màn hình đăng nhập. Đúng là nó không hiện Steam nữa, nhưng nó cũng đồng thời ẩn luôn cả intro và làm cho thời gian login lâu hơn. Càng làm càng nhiều lỗi. Tại sao tôi có thích làm khổ bản thân thế nhờ? Và giờ thì các game từ Microsoft cũng không chạy nếu thiếu Explorer.exe. Não tôi. Mọi thứ tưởng chừng đơn giản mà giờ lại trở nên rối tùm lum lên. Tất cả là tại tôi đòi hỏi quá nhiều. Tôi có thể để file chỉ chạy Steam và cho Play 9 tự mở khi Steam load xong. Nhưng thế thì không hiện được intro. Phải chi có cách nào để intro chạy ngay sau khi Steam load xong không nhờ? Thôi khó quá bỏ qua. Giải quyết vấn đề game trước. Tôi vừa phát hiện ra Play 9 có tính năng chạy lọn trước khi mở game. Vậy nếu thiếu Explorer.exe thì chỉ cần chạy Explorer trước là ổn. Tôi đã viết lệnh chạy Explorer, chờ vài giây và mở game. Và khi tắt game, nó sẽ tự đặt shell về lại rỗng. Từ từ, chạy trước khi mở game. Đây thực sự là một bước ngoặt vĩ đại. Tôi lại vừa mò ra cái tính năng chạy lệnh này cũng có thể chỉnh trực tiếp cho phần mềm Play 9. Đó là chạy sau khi phần mềm khởi động chứ không phải là trước. Vậy thì tôi sẽ cho intro mở sau khi chạy Play 9. Vậy là giờ máy sẽ chạy Steam và mở intro. Yes! Tôi không biết tại sao nhưng mà theo quy luật của cái máy này thì không cần phải thêm lệnh chờ. Miễn là Steam load xong thì Play 9 chắc chắn sẽ chạy. Và nhờ vậy mà tôi cũng tìm thấy có thể chạy lệnh khi thoát Play 9. Vậy có nghĩa là chỉ cần cho lệnh mở Explorer.exe sau khi thoát Play 9 thì nó sẽ về lại Windows. Khá nhiều thử nghiệm và lỗi sai nhưng mà cuối cùng thì mọi thứ cũng hoạt động như cách tôi muốn. Cuối cùng thì tôi cũng có thể an nghỉ rồi. Vẫn chưa được, đây là cái máy chơi game tối thượng cơ mà. Làm gì có chuyện mà chỉ thế này là đủ. Đây mới chỉ là cái máy chơi game bình thường thôi. Tôi sẽ thay đổi cả cách sử dụng nó. Hiện nó đang được sử dụng giống với cả Xbox và PS5. Nhưng Nintendo Switch thì sao? Tôi sẽ biến cái thứ to đùng này thành Nintendo Switch. Không có vụ tôi làm lại cái máy này nhỏ hơn đâu. Bạn biết cái cách mà Wii U hoạt động không? Nó có một cái máy chính và một cái gamepad. Khi bạn chơi trên gamepad thì thực chất là bạn đang kết nối để chơi trên cái máy chính đó. Bạn biết Steam Link chứ? Bạn kết nối điện thoại với máy tính để chơi game từ xa. Vậy nếu tôi biến cái điện thoại của mình làm màn hình để chơi game và gắn thêm hai cái tay cầm ở hai bên, đó sẽ là giải pháp đơn giản và hiệu quả nhất. Steam Link thì cũng ổn nhưng mà nó sẽ làm mất mấy cái giao diện intro tôi đã dùng hết tâm huyết tạo ra. Thay vào đó thì tôi thấy Moonlight và Apollo có vẻ sẽ hợp với nhu cầu của tôi hơn. Tôi sẽ tải Moonlight trên điện thoại, Apollo trên máy tính. Tôi sẽ không đi sâu vào hướng dẫn, trên mạng có rất nhiều hướng dẫn rồi. Tôi đã bật tính năng màn hình ảo. Nó có tính năng mở phần mềm khi chọn mục. Hiện tôi đang có hai mục là desktop và gaming. Cái mục gaming thì tôi muốn nó sẽ chạy intro mỗi khi kết nối. Vì Play 9 luôn chạy nên tôi nghĩ chỉ cần chạy intro khi kết nối thôi. Copy cái giọng này, dán vào và boom. Đấy, intro nhá.
và vào Play Night. Yes. Nhưng mà thế này thì đâu có giống Switch. Tôi muốn gắn tay cầm vào hai bên cơ. Tôi có thể in 3D một cái kẹp hoặc một cái ốp cho điện thoại để gắn hai cái tay cầm như Switch thật. Nhưng khổ nỗi không hiểu sao cái điện thoại của tôi nó không chịu kết nối với tay cầm Switch. Đó cũng chính là lý do tôi mua thêm controller này, Gamesir G8 Plus. Giá nó chát thật sự và có rất nhiều phiên bản rẻ hơn. Nhưng lý do tôi vẫn chọn nó là vì nó có thể kết nối với nhiều thiết bị, có thể kẹp cả iPad mini và đặc biệt là có thể kết nối với PC. Chỉ cần kéo nó ra là nó sẽ tự bật. Giờ thì y như cái Switch rồi chứ còn cái gì nữa. Play Night cũng có giao diện Switch luôn nhá. Mẹ ơi, con muốn mua Nintendo Switch. Chúng ta có Nintendo Switch ở nhà rồi mà. Nintendo Switch ở nhà. Cái vấn đề của việc có quá nhiều game là bạn đích biết chọn game nào để chơi cả. Game này nhìn có vẻ ổn. Chơi thử đó. Game đánh nhau à? Tôi cũng đích hiểu tôi đang làm cái gì luôn. Đấy, cũng quen dần cái đánh nó này. Thằng đối thủ trâu thế nhờ. Cứ spam là được. Né chiêu. Trời, nó vẫn chưa chết. Tôi thấy tôi sắp không ổn rồi. Ok, mọi người nhìn xem, thấy có giống Steam Deck không? Tuy nhiên, lúc này tôi chỉ chơi được khi ở cùng wifi với PC thôi. Vì Moonlight và Apollo yêu cầu cùng mạng. Để giải quyết vấn đề đó, tôi quyết định sử dụng Tailscale để có thể kết nối từ xa. Nói đơn giản thì nó cũng giống như là VPN ấy. Nhưng mà thay vì chuyển vùng để xem xét thì nó sẽ làm cho Moonlight với Apollo tưởng là bạn đang sử dụng cùng một wifi, nhưng thực ra là không. Bạn cũng có thể sử dụng port forwarding, nhưng mà tôi sẽ không khuyến khích vì nó không bảo mật và khá là phức tạp nếu bạn chưa rành. Mấy chơi game tối thượng đâu phải chỉ để chơi mỗi game mà còn có thể dùng để coi phim nữa. Tôi tìm thấy một cái extension cho phép sử dụng YouTube như trên TV. Tải cái trang nó về, bỏ nó vào Firebase và thêm Firebase vào Play Night. Tuy nhiên vẫn thiếu một thứ, cái điều khiển TV. Tôi có cái điều khiển TV cho TV mini rồi nhưng nó không dùng cho PC được. Thay vì mua thêm một cái điều khiển TV thì tôi đã mua thêm một cái bàn phím số với hy vọng là không chỉ dùng để làm điều khiển mà còn có thể dùng để chơi game bằng cách map lại nút. Tôi đã thay keycap lại cho nó đẹp hơn, nhưng mà tôi không khuyến khích dùng nó để chơi game do nó khựng lắm. Giờ thì trông không khác gì một cái TV box. Ngoài ra thì cái bàn phím này cũng sẽ có tác dụng chỉnh sửa lại giải lập khi có trục trặc, như là thoát full màn hình, tắt game nhờ cách map nút của tôi. Nếu được thì tôi hy vọng là có thêm mấy cái extension cho FPT, Netflix và mấy cái trang web có phim khác. Và đó chính là mấy tựa game tối thượng của tôi. Vì lấy ý tưởng từ Xbox nên là tên của nó sẽ là Gaming X. Quan trọng nhất vẫn là trải nghiệm của nó như thế nào. Về ngoại hình thì khỏi phải bàn, nhìn giống Xbox, nhỏ nhưng hơi cao một tí, anten ở phía sau hơi xấu. Tổng thể thì 8/10. Giờ thì chúng ta sẽ mở máy lên. Trong lúc máy đang khởi động, tôi sẽ chọn cho mình một cái controller. Tất nhiên là tôi sẽ lấy cái Xbox rồi. Bật controller lên. Controller đã kết nối. Máy đã chạy intro. Vào giao diện game, chọn một game nào đó lên chơi thôi. Tất nhiên là chơi con game tủ của tôi rồi, Mario. Chắc trừ lại một này đi. Nope. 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 Mẹ em chết. Biết thế làm thế này cho nhanh. Oh my goodness, siêu béo. Oh mày ơi, dập cho chết. Bro đang làm cái gì vậy? Chơi cũng được phết đấy chứ. Giờ không chơi nữa thì tôi chỉ cần giữ cái nút này để tắt game. Đó, và nó sẽ về lại Play Night. Trong cái đống game của tôi cũng rất hiểu tại sao tôi lại chọn chơi con game này. Tôi chưa chơi con game này bao giờ, nhưng tôi thấy họ nổ skill kinh lắm, nên hy vọng chúng ta có thể nổ tí skill trong này. Gì mới vô? Hay lắm thủ môn. Tôi cũng rất biết điều khiển sao. What the? Bọn mày chơi đá bóng hay đá nhau đấy? Tôi đang làm cái gì vậy? Tôi đang làm cái gì vậy? Tôi cũng rất hiểu tôi vừa làm gì nhưng mà hay lắm. Đây thực sự là một thảm họa. Team tôi sắp không xong rồi. Mày đứng gần mày còn dùng chiêu, what the fuck? Yes, hay lắm thủ môn. Tôi thực sự không thể nào dâng banh qua nửa sân. Tôi vừa nói cái gì xong? Oh shit, mèo ổn rồi. Ah shit. Cố lên thủ môn, cố lên thủ môn. Yes, hay lắm. Giờ banh là của tao. Tài đâu? Tài đâu? Team đâu sao để đứng tấn vậy? Má, game bút bẩn thật chứ. Nà, tôi thắng, bọn nó bú tài. Cảm giác y như console thật rồi, 9/10. Với cấu hình hiện tại thì tất cả các game của tôi đều để ở Full HD và chạy khá là tốt và mượt. Thậm chí game như là ARK cũng chạy khá là tốt này.
Tất nhiên là tôi đã để mọi thứ ở thấp nhất, nhưng mà như này, nó đâu có tệ đâu đúng không? Như tôi đã nói trước đó, quan trọng là các bạn tối yêu game và hệ điều hành, giống như cách mà Apple đã làm ra các thiết bị của họ vậy ấy. Bạn nghĩ cái máy này sẽ rú rất to đúng không? Thực ra là không tin thì nghe thử nào. Tất nhiên là loát nặng nó cũng kêu to, nhưng mà tôi chưa bao giờ thấy nó trên 75 độ khi chơi game cả. Vẫn đều trong khoảng 70 đến 75 nhờ quạt rú to là tại nhiệt. Nhưng mà luật là luật, tôi vẫn sẽ cho cấu hình được khoảng 6 trên 10 thôi. Điều bất ngờ là con RX 580 siêu cấp châu cày này vẫn trụ lại được hơn 1 năm khá là tốt. Thỉnh thoảng nó cũng lan ra ngõm rồi lại được tôi hồi sinh. Nó cũng uống ra đi lắm rồi đấy, nhưng mà sao thoát khỏi được con quỷ tư bản. Chưa gì tôi đã sử dụng gần hết 1TB ổ cứng chỉ để lưu game rồi đấy. 10 trên 10 vì giống với tình trạng phần lớn các máy chơi game. Không chơi game nữa thì chỉ cần shutdown hoặc là làm việc thì Exit Play 9 nó sẽ về màn hình Windows. Chán chơi trên TV thì lại mở điện thoại ra, gắn tay cầm vào rồi kết nối với PC. Đương nhiên là nó sẽ phụ thuộc khá nhiều vào Wi-Fi, nhưng tôi hoàn toàn có thể chơi các game bắn súng trên này mà không gặp vấn đề gì cả. Tôi vẫn chưa quen cái cảm giác nhắm trên cái controller, chơi với chuột và bàn phím vẫn thích hơn. Game nó vừa flashbang tôi đấy à. Think fast, Choconuts! Oh shit, đông quá. Lui, đông quá. Chết rồi đường cục. Hết đạn. Đạch. Ui, khẩu này mạnh thiệt chứ. Bình tĩnh nào. Thằng nào cũng được ăn đạn thôi. Ơ gì? Không ổn rồi. Bọn họ đông quá. Tôi bị bao vây rồi. Tôi đã phải trải qua gần 2 năm chỉ để tới được cảnh giới này. Tất cả chỉ để biến ước mơ của cậu bé năm nào thành hiện thực. Nếu được gặp lại tôi của thời còn bé, tôi sẽ nói với nhóc ấy rằng có những thứ không nên tồn tại. Chắc chắn vẫn có nhiều thứ cần cải thiện, như là màn hình login, logo main vẫn chưa bị ẩn đi, thời gian load Play 9 còn hơi lâu, nó dùng Steam để hỗ trợ cho con thì game chuyển động Wii không còn hoạt động nữa, không thể chơi các game độc quyền sớm và một số tựa game quá nặng. Nhưng mà tôi cũng không quan tâm lắm, game tôi chơi nhiều nhất chắc có mỗi Mario. Mấy game độc quyền thì sớm muộn gì nó cũng sẽ về lại PC thôi, tôi có thể chờ được. Tôi biết là mình đã hy sinh khá nhiều hiệu năng chỉ để đổi lấy ngoại hình và nó cũng chưa được tối ưu lắm. Chắc chắn là ngoài kia sẽ có vô số những con người thông minh và tài giỏi hơn để làm được một cái thứ còn đỉnh hơn thứ tôi làm. Thay vì tại file kèm intro thì bây giờ đã có add-on này, bạn chỉ cần chọn file video là xong, không cần phải làm mấy cái thứ rườm rà như tôi đã làm. Chứ kể họ thậm chí còn làm sẵn vài cái chương trình để bạn có thể tải về và dùng. Nhưng mà qua sử dụng thì tôi thấy rằng là cái này chỉ ổn trên hệ thống của tôi nhất và nó phù hợp với tôi. Lẽ ra tôi đã có thể chỉ cần mua một chiếc máy chơi game như đa số mọi người nói, nhưng có lẽ điều đó không hợp với cách mà tôi tận hưởng thế giới này. Đây là cái máy độc nhất vô nhị của riêng tôi, không chỉ đa dạng về game có thể chơi, cách thức chơi mà còn cả trải nghiệm nữa. Như nè, không phải Xbox nha, PlayStation 5, không thì Nintendo Switch. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Hy vọng video này mang lại một khoảng thời gian giải trí cho mọi người. Nếu thấy hợp gu thì đừng quên bỏ lại cho tôi một like. Và biết đâu bạn sẽ lại gặp tôi trong tương lai. Vậy thì nhấn nút đăng ký luôn đi chứ chần chừ gì nữa. Trong lúc chờ video tiếp theo thì sao không xem thử mấy video khác của tôi nhờ.